Chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hôm nay mình mời các bạn đến với vùng quê yên bình của xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau, dọc trên tuyến đường nông thôn để khám phá cảnh đẹp, cuộc sống và con người nơi vùng quê Cà Mau này cùng với mình nhé. Đây là cổng chào của xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau. Trong hành trình hôm nay, mình sẽ đi dọc trên tuyến đường nông thôn, đi qua các ấp của xã Ninh Thành Lợi, một vùng quê yên bình của tỉnh Cà Mau. Trước đây, xã Ninh Thành Lợi thuộc huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu. Hiện nay, sau ngày sáp nhập tỉnh Bạc Liêu vào tỉnh Cà Mau, thì xã Ninh Thành Lợi và xã Ninh Thành Lợi A của huyện Hồng Dân được sáp nhập lại để thành lập xã Ninh Thành Lợi thuộc tỉnh Cà Mau. Sau khi sáp nhập, xã Ninh Thành Lợi có diện tích là 133,27 km², dân số là 24.791 người, mật độ dân số đạt 186 người trên 1 km². Và hiện nay, xã Ninh Thành Lợi gồm có 14 ấp. Ở đây đang xây dựng tuyến đường mới băng qua tuyến đường nông thôn của xã. Với mật độ 186 người trên 1 km², nên dân cư sinh sống trên địa bàn của xã phân bổ rất thưa thớt, nhất là vùng nông thôn. Dọc trên tuyến đường, phần lớn đi qua những cánh đồng ruộng hoặc những vuông nuôi trồng thủy sản của người dân. Nhà cửa của người dân thì xa xa mới có một nhà. Vùng nông thôn của xã Ninh Thành Lợi là một xã vùng sâu vùng xa của tỉnh. Từ khi các mô hình kinh tế mới được đưa về, các con kênh được nạo vét để rửa mặn, xổ phèn, các chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới được triển khai thực hiện, vùng đất Ninh Thành Lợi không ngừng được đổi thay. Đường đất cầu khỉ được thay bằng đường cầu bê tông. Hạ tầng giao thông nông thôn được xây dựng hầu như toàn diện. Lộ bê tông, xóm liền xóm, ấp liền ấp, xe ô tô đi lại đến tận nơi.
tạo điều kiện thuận lợi cho người dân đi lại vận chuyển hàng hóa. Là xã nông nghiệp, Ninh Thành Lợi có tổng diện tích là hơn 13.300 ha, trong đó diện tích sản xuất nông nghiệp chiếm trên 12.400 ha. Người dân đã áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất nên mô hình nuôi tôm, cua, cá kết hợp trồng lúa cho hiệu quả kinh tế cao hơn. Trong đó, hàng năm phát triển 1.200 ha theo hướng sinh thái, chú trọng xây dựng mô hình lúa thơm, tôm sạch gắn với đăng ký mã vùng trồng, vùng nuôi, từng bước xây dựng thương hiệu cho con tôm cây lúa. Xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau. Đến đoạn này, nhà cửa người dân sinh sống dọc trên tuyến đường đông đúc hơn. Ngoài tập trung phát triển kinh tế, người dân nơi đây còn quan tâm nâng cao đời sống vật chất, xây dựng cảnh quan môi trường theo hướng sáng xanh sạch đẹp. Đường nông thôn được chỉnh trang, trồng nhiều hoa kiển, lắp hệ thống đèn chiếu sáng làm cho diện mạo nông thôn của xã Ninh Thành Lợi không ngừng tươi mới. Vùng nông thôn của xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau hiện nay.
xã Ninh Thành Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cũ, nay là xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau. Đây là cầu Bùng Binh. Vùng nông thôn của xã Ninh Thành Lợi, tỉnh Cà Mau hiện nay.
Đến đây gần đến chợ xã Ninh Thành Lợi nên nhà cửa đông đúc hơn. Bây giờ mình đã đến chợ xã Ninh Thành Lợi của tỉnh Cà Mau hiện nay. Trước đây, ngôi chợ xã Ninh Thành Lợi thuộc huyện Hồng Dân của tỉnh Bạc Liêu. Đây là nhà lồng chợ mới xã Ninh Thành Lợi của tỉnh Cà Mau. Mình đến chợ lúc này là 10 giờ sáng. Chợ lúc này đã vắng khách. Bên trong nhà lồng chợ mới của xã Ninh Thành Lợi. Chợ vùng quê nên đa phần người dân đi chợ sớm, đến trưa là dần thưa khách. Hiện nay, chợ mới của xã Ninh Thành Lợi đã được xây dựng lại khang trang, sạch sẽ. Chợ này buổi sáng có đông khách nhiều không chị? Không, trai ít rồi bạn. Dạ. Đây là bến đậu ghe xuồng của người dân tại chợ mới, xã Ninh Thành Lợi. Người dân đi đến chợ bằng xuồng máy. Đây là phương tiện phổ biến của người dân vùng sông nước Cà Mau.
Đến đây mình rời chợ mới của xã Ninh Thành Lợi. Và hành trình hôm nay chạy dọc tuyến đường quê xã Ninh Thành Lợi cũng hết rồi. Cảm ơn các bạn đã cùng đồng hành với mình đi hết quãng đường. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.